Thế hôm nay chúng ta bước vào một cuốn sách gọi là sách Huấn Ca. Sách này có nhiều tên lắm. Có khi gọi là sách Sirach, có khi gọi là Ecclesiasticus, nhưng ta gọi là Huấn Ca là dễ hiểu nhất. Thế bây giờ tôi mời các anh chị lấy sẵn sách Huấn Ca để trước mặt, và lấy bản văn mà tôi gửi cho các anh chị đó để chúng ta theo dõi. Không có một cuốn sách nào mà lại có lời tựa và lời dẫn nhập chi tiết cho bằng sách Huấn Ca. Cả lớp đã đọc sách Huấn Ca thì đều thấy điều đó. Có nguyên hẳn một phần lời tựa, cũng tính câu đàng hoàng, nhưng mà không tính vào chương 1, ở phần mở đầu đó. Và trong cái phần lời tựa này, tác giả cho mình biết về nhiều chuyện lắm, về bản thân tác giả. Thế thì có nhắc đến tên của tác giả là Giêsu. Có phải Chúa Giêsu của mình không đây? Tôi tưởng đây bảo phải thì hỏng. Chúa Giêsu ra đời sớm quá hả? Không phải Chúa Giêsu của mình đâu. Bởi vì tác phẩm này được biên soạn trước đó tới 2 thế kỷ cơ mà. Nhưng mà trùng tên với Chúa Giêsu. Và Giêsu có nghĩa là gì vậy? Cứu thế à? Đứng Messia à? Kitô mới là Messia chứ. Giêsu nghĩa là gì? Giêsu nghĩa là Thiên Chúa cứu. Thiên Chúa cứu độ. Tên của tác giả là Giêsu, nhưng mà tác giả viết sách Huấn Ca này là viết trong nguyên ngữ là thứ tiếng nào? Tiếng Hy Lạp đó hả? Tiếng Hebrew. Và bản mà chúng ta có, dĩ nhiên anh chị em sẽ bảo tôi đây là bản tiếng Việt. Nhưng mà tôi có ý nói đó là bản ở trong sách Thánh đó cũng là bản dịch thôi, không phải nguyên ngữ Hebrew, mà đã được dịch sang tiếng Hy Lạp. Và ai dịch vậy? Ai dịch vậy? Không có tên ở đây. Không có tên ở đây. Nhưng mà ta biết rằng đó là một bản dịch. Và nếu các anh chị để ý đó thì sẽ thấy người dịch nói như thế này: quả thật những gì được diễn tả trong nguyên ngữ Hebrew sẽ không còn nguyên vẹn khi được chuyển qua một ngôn ngữ khác. Mời các bạn hãy vui lòng chăm chú đọc sách này, đồng thời thông cảm cho người viết về những chỗ tuy đã khổ công phiên dịch, nhưng hình như chúng tôi chưa diễn được hết ý của một số thành ngữ. Điều này thú vị lắm đó. Không phải là đến thời của chúng ta, nhưng mà ngày xưa người ta đã thấy nỗi vất vả của vấn đề dịch thuật rồi. Thành thử ra ngày hôm nay chẳng hạn, bản dịch phụng vụ của mình ở trong tiếng Latin, thế rồi dịch sang tiếng Việt, rồi thì cãi nhau kịch liệt. Người thì bảo là sao nó Tây quá, dịch mà cho người Việt Nam mà đọc nó Tây quá. Người khác thì lại bảo là dịch ra ngôn ngữ Việt đọc xuôi đấy, nhưng mà nó không diễn đạt đúng ý của hội thánh ở trong tiếng Latin. Thế là mình cãi nhau kịch liệt. Thế lúc cãi nhau đó thì có lẽ đọc lại chỗ này để mình thấy vấn đề phiên dịch từ xưa cho đến nay luôn luôn là rất khó khăn. Dĩ nhiên cũng có một vài người là dịch ẩu lắm, như những cuốn sách mà bán ở ngoài tiệm sách, thỉnh thoảng tôi mua đó, về dò lại là dịch nhiều khi cũng ẩu lắm. Có người không biết là gì mà cũng cứ vui vẻ mà dịch. Chẳng hạn như là tôi nhớ có đọc một tác phẩm nào đó, và tôi không có đọc nguyên bản bằng tiếng Pháp, nhưng mà khi đọc thì tôi đoán được. Đó là người ta nói đến La Passion de Jésus-Christ. La Passion ở đây là cái gì? La Passion ở đây là cuộc khổ nạn của Chúa Giêsu Kitô. Nhưng mà Passion ở đây trong tiếng Pháp cũng có nghĩa là đam mê. Dịch rất vui vẻ, đam mê của Giêsu Christ.
Dịch mà không biết là mình dịch cái gì. Dĩ nhiên là có những lúc ẩu tả như vậy, nhưng mà nói chung dịch thuật luôn luôn là khó khăn. Nếu mà chúng ta đọc cho tới chương cuối cùng thì ta sẽ gặp một chi tiết rõ hơn. Tên của tác giả không chỉ là Giêsu mà còn nói thêm là con của ông Sirach và cháu của ông Eleazar. Thấy rõ hơn nữa. Nhưng cho dù có biết tên tác giả đi nữa thì chúng ta cũng không rõ lắm về con người của ông với đầy đủ chi tiết. Có chăng là khi mình đọc tất cả sách Huấn Ca này thì mình có thể từ đó mà suy diễn ra một số chi tiết liên quan đến cuộc sống của tác giả. Ví dụ, ông không phải là người sống độc thân, cũng không phải là hàng tư tế. Ông là một người sống đời gia đình và dành nhiều thời giờ cho việc nghiên cứu và viết lách. Ở câu 4 trong phần lời tựa nói rõ lắm. Những người đọc các sách nói trên, tức là sách lề luật này, sách các tiên tri này và sách của các tác giả khác. Những người đọc các sách nói trên phải được thêm kiến thức thì đã là dĩ nhiên. Nhưng những kẻ ham học như thế còn phải có khả năng nói và viết để giúp cho dân ngoại nữa. Đấy, các anh chị cũng nên quan tâm điều này. Mình học sách thánh để cho mình tăng sự hiểu biết, tăng lòng yêu mến, nhưng mà cũng tăng cái khả năng để mình có thể nói lời của Chúa cho anh chị em mình, nhất là cho anh chị em bên ngoài giáo hội. Thế bây giờ đặt câu hỏi rằng cuốn sách Huấn Ca này đã được biên soạn vào thời điểm nào và ở đâu đó, thì các học giả người ta nghiên cứu, người ta cho chúng ta biết là cuốn sách này được biên soạn vào khoảng năm 180 trước Chúa Giêsu. Trước Chúa Giêsu. Còn về nơi chốn biên soạn thì có người nghĩ là Jerusalem, có người nghĩ là Alexandria, hai trung tâm lớn thời bấy giờ của người Do Thái về mặt văn hóa cũng như về mặt tôn giáo. Điều mà tôi xin các anh chị quan tâm ở trong phần tổng quát này là bởi vì thực sự sách Huấn Ca này khó lắm. Khó là vì nó dài tới 51 chương. Và cái khó nữa là bởi vì xem ra nó cứ tản mát. Lúc thì bàn chuyện này xong rồi lại bàn chuyện khác, rồi xong lại về chuyện cũ, xong lại sang chuyện khác. Cho nên nó khó lắm. Và chính vì thế chúng ta thử tập trung vào một hai điểm mà tác giả muốn nhấn mạnh, rải rác nơi này nơi khác. Tôi thường xuyên nhắc các anh chị là khi ta đọc một đoạn sách thánh đó, thì câu hỏi ta nên đặt ra cho mình là gì? Chúa muốn nói gì trong cái đoạn này? Cái câu hỏi mà chúng ta nên đặt ra cho mình là qua đoạn sách thánh này, Thiên Chúa tự tỏ mình ra người là ai? Trước hết đừng có đi tìm cái bài học luân lý đạo đức đó, nhưng mà trước hết là xem Chúa tỏ mình ra, Chúa là ai? Thế nếu ta đặt câu hỏi đó ở đây đó, thì ta sẽ thấy đối với tác giả, Thiên Chúa là tất cả. Thiên Chúa là Thiên Chúa duy nhất. Thiên Chúa là đấng tạo dựng mọi sự và sắp xếp một cách trật tự hài hòa mọi sự mà người đã dựng nên. Cái điểm này đối với ta thì quen rồi đấy. Nhưng mà các anh chị đừng có quên bối cảnh thời bấy giờ là bối cảnh tôn giáo đa thần. Và ngay tư tưởng Hy Lạp cũng vậy nữa. Có quan niệm, niềm tin tôn giáo là có nhiều thần lắm. Thế thì tác giả của sách Huấn Ca nhấn mạnh là Thiên Chúa là tất cả và Thiên Chúa là Thiên Chúa duy nhất. Thiên Chúa tạo dựng mọi sự. Cho nên đặt mình vào trong bối cảnh thời bấy giờ đó, và mình sẽ thấy đây là một tư tưởng quan trọng. Một điểm nữa rất là quan trọng, Thiên Chúa hành động cách công bằng.
nhưng mà đồng thời Chúa cũng tha thứ tội lỗi cho con người. Công bằng và tình yêu, công bằng và lòng thương xót, hai điểm đó suốt trong lịch sử Kitô giáo không ngừng được nhắc tới. Rồi một điểm nữa khi nói về Thiên Chúa, đó là Thiên Chúa hoạt động trong lịch sử và Ngài đã ký kết giao ước với Israel. Đây có thể là điều chúng ta cũng không có quan tâm lắm, chắc phải so sánh thì mới thấy được. Văn hào Pascal của Pháp nói một câu rất hay: Thiên Chúa của chúng ta không phải là Thiên Chúa của các triết gia, nhưng là Thiên Chúa của Abraham, Isaac và Jacob. Nghĩa là làm sao? Thiên Chúa của kẻ sống. Thiên Chúa của kẻ sống đó hả? Một phần thôi. Đó là câu ở trong Phúc Âm. Nhưng mà cái câu của Pascal khi so sánh như vậy đó, muốn nói thế này này. Các anh chị thấy nhá, Thiên Chúa của các triết gia là gì? Các triết gia sử dụng lý luận để chứng minh Thiên Chúa hiện hữu. Ví dụ, một điều mà người ta hay nói tới, bất cứ cái gì chuyển động đều được chuyển động bởi cái khác. Cục phấn ở trên tay tôi nó chuyển động. Tại sao nó chuyển động? Nó bởi tay tôi chứ, đâu có phải tự nó chuyển động. Mà tay tôi chuyển động là bởi cái gì? Thần kinh não của tôi điều hành chứ. Một lúc nào đó nhỡ mà đụng xe đấy, cái đầu thì vẫn còn nhưng mà tay thì không cử động được. Thấy không? Bất cứ cái gì chuyển động đều được chuyển động bởi cái gì khác. Đó là một nguyên lý triết học. Người ta áp dụng nguyên lý triết học đó vào vũ trụ để khám phá ra rằng bất cứ cái gì chuyển động trong vũ trụ đều phải có nguyên nhân. Và cứ như thế người ta đi ngược lại cho tới nguyên nhân đầu tiên, thì nguyên nhân đó gọi là Thiên Chúa. Thiên Chúa của các triết gia như vậy đấy. Nhưng mà cái gọi là nguyên nhân đầu tiên đó, cái ý tưởng về nguyên nhân đầu tiên đó mà ta gọi là Thiên Chúa, chỉ là một ý tưởng thôi. Một ý tưởng ở trong cái đầu. Một ý tưởng do diễn dịch, do suy luận. Một ý tưởng chết. Thiên Chúa của chúng ta không phải như vậy, mà là Thiên Chúa của Abraham, của Isaac, của Jacob, nghĩa là một Thiên Chúa sống động. Một Thiên Chúa không phải là ý tưởng chết, mà là một Thiên Chúa sống động dẫn mình vào trong lịch sử của nhân loại để cứu độ con người. Pascal có câu nói này rất hay. Cho nên đọc thoáng qua câu tôi viết thì có thể các anh chị thấy nó vậy thôi, nhưng nó hàm bên trong là điều tôi muốn diễn tả. Thiên Chúa không chỉ là một ý tưởng chết, nhưng Ngài là một đấng dẫn mình vào trong lịch sử của nhân loại. Và cụ thể với Israel thì Ngài đã ký kết một giao ước với họ. Và hàm trong giao ước này ta phải hiểu là tình yêu. Giao ước tình yêu. Cho nên Thiên Chúa của mình sống động lắm. Và đồng thời ở trong sách Huấn Ca này, niềm tin vào đời sống mai sau cũng đã rõ nét. Bởi vì theo tác giả thì sự sống vẫn tiếp diễn cách nào đó sau khi chết. Cách nào đó. Làm sao ông biết được? Chỉ có Chúa Giêsu Kitô mới có thể cho ta biết được. Nhưng theo ông á, thì ngay vừa lúc mà chúng ta chết á, là phán xét sẽ xảy ra. Thực sự đây về mặt thần học thì cũng vẫn còn tranh luận với nhau thôi, phải không? Mình chỉ hiểu đơn giản đó là sau cái chết thì có sự phán xét. Còn diễn ra lúc nào sao mà biết được? Ngay lúc mà mình chết đó thì là cuộc phán xét đã diễn ra. Mà ta gọi là phán xét gì? Phán xét riêng. Còn phán xét chung thì khác, phải không?
vẫn còn là một đề tài tranh luận. Đó là một chủ đề lớn của tác giả. Chủ đề lớn thứ hai thì các anh chị cũng hiểu. Tác giả nhấn mạnh đến việc chu toàn luật Mô-xê và coi đó là sự khôn ngoan lớn nhất. Và đặc biệt là ông này ông ấy quan tâm đến những lề luật về phụng tự mà khi ta từ từ ta đọc sách Huấn Ca ta thấy được điều đó. Những cái điểm mà tác giả nhấn mạnh và chúng ta nên quan tâm đó là khi nói đến khôn ngoan thì đừng chỉ hiểu đó là kiến thức mà còn là chính cuộc sống. Cuộc sống theo lề luật của Thiên Chúa. Và người nào sống theo lề luật của Thiên Chúa được gọi là người khôn ngoan và được thưởng. Còn ngược lại, những kẻ tội lỗi thì sẽ bị trừng phạt. Đó là một số ý tưởng lớn ở trong tác phẩm này. Còn khi ta đọc để phân tích từ từ như một lát nữa đây chúng ta sẽ làm thì sẽ có nhiều chi tiết khác. Ngoài ra có một điểm mà tôi không biết là các bà với các chị ở trong lớp đọc sách Huấn Ca có buồn không? Vui, hay quá. Không có gì buồn à? Dạ. À vậy à? Buồn, có người không buồn. Tôi cứ sợ các chị buồn là bởi vì ông ấy nói về phụ nữ nặng quá. Nói nặng quá. À chưa đọc thế đoạn đó à? Tới chứ. Ở chương 9 này, đừng ghen với người vợ mà con đang ôm ấp, kẻo con dạy cho nàng nghĩ xấu về con. Đừng phó mặc hồn con cho một người đàn bà, kẻo bị nó đè đầu đè cổ. Này thì các chị buồn chết thì. Các anh thì chắc lấy lòng khoái chí. Rồi đừng đón đường một gái làng chơi, kẻo con rơi vào bẫy của nó. Cái này thì ok. Đừng đi lại với một ả đào, kẻo con mắc phải mưu mô của nó. Đừng chòng chọc nhìn nàng trinh nữ, kẻo con sa ngã mà bị phạt với nàng. Đừng trao thân cho đĩ điếm, kẻo con phải khuynh ra bại sản. Ngoài đường phố mắt đừng láo liên, trong ngõ hẻm chớ có la cà. Hãy tránh đừng nhìn người phụ nữ nhan sắc, cũng đừng ngắm nghía một giai nhân xa lạ. Vì sắc đẹp đàn bà mà bao kẻ đảo điên, cũng vì thế mà ái tình bừng lên như lửa. Chớ ngồi bên người phụ nữ có chồng. Đừng uống rượu với nàng trong các bữa tiệc, kẻo vì nàng mà lòng con nghiêng ngửa và tâm thần chao đảo tiêu vong. Có vẻ đề phòng các chị quá. Chưa hết đâu. Còn những chỗ khác á, những chỗ nặng hơn á, chương 25 chẳng hạn. Chương 25 tác giả còn viết là không vết thương nào sánh nổi vết thương lòng, không sự dữ nào bằng sự dữ do đàn bà gây nên, không độc ác nào bằng độc ác của người phụ nữ. Ghê chưa? Không cái khổ nào bằng cái khổ do kẻ ghét ta gây nên, không sự báo thù nào như sự báo thù của kẻ địch, không nọc độc nào như nọc độc của loài rắn, không cơn giận nào bằng cơn giận của kẻ thù. Lòng độc ác biến đổi nét mặt người đàn bà, mặt y thị tối sầm như mặt gấu. Viết rất là nặng nề. Cha bỏ cái câu hay nhất đó cha. Tôi thà ở chung với sư tử hay rắn rết. Cho nên tôi chỉ sợ các chị buồn nên thì không dám chia sẻ. Cái đó là tôn vinh phụ nữ. Nhưng mà các chị an tâm đi, là bởi vì bên cạnh những đoạn văn như thế có nhiều đoạn văn rất tuyệt về người phụ nữ. Ví dụ, phúc thay ai cưới được vợ hiền, tuổi thọ sẽ tăng lên gấp đôi.
Nhiều đoạn về phụ nữ rất tốt. Vợ đảm đang khiến chồng được sung sướng, được an vui suốt cả cuộc đời. Vợ hiền là số tốt phận may dành cho những người kính sợ Đức Chúa. Tôi thì tôi nghĩ rằng có lẽ là ta phải đặt mình vào trong bối cảnh của thời đại. Các anh chị thừa biết là cho đến thời Chúa Giêsu thì xã hội Do Thái, mà mình nhớ ngày xã hội Việt Nam mình cũng thế gì. Người phụ nữ đâu đã có vai trò gì, đúng không? Xã hội phụ hệ, người đàn ông người ta điều khiển hết tất cả mọi sự. Khi học sách Đệ Nhị Luật đấy, tôi có nói với các anh chị là một người chồng mà ly dị vợ thì ông ta viết giấy rồi thì đuổi vợ đi. Ngược lại, người phụ nữ đâu có quyền viết giấy mà đuổi chồng đi. Hoặc là một người chồng mà khi ông ta liệt kê tài sản ông ta có đó, thì ông ta liệt kê nào là bát, nào là đũa, nào là bàn, là dao, là thớt, gác măng dê. Vợ cũng xếp ngang với gác măng dê. Bối cảnh văn hóa xã hội nó là như thế. Người phụ nữ chưa được trân trọng như cần được trân trọng. Ta đặt mình vào bối cảnh đó, ta sẽ dễ đón nhận hơn. Và có lẽ thêm vào đó một cái kinh nghiệm thực tế mà tác giả có và nhiều người có. Ngay trong sách Thánh kể cho ta nghe, vua David mất cả sự nghiệp là vì đâu? Salomon mất sự nghiệp là vì đâu? Rồi Samson đó bị quân thù nó bắt và nó giết thì cũng là vì ai? Thế mới khổ. Thế cho nên là có thể do những cái kinh nghiệm đấy, tác giả có một cái nhìn khá là khắc nghiệt về người phụ nữ chăng? Và trong thực tế thì những điều như thế nó vẫn diễn ra thôi. Cho nên những lời khuyên của ông một cách nào đó rất có giá trị, cũng như là những lời tôn vinh mà ông dành cho người phụ nữ. Phúc thay ai cưới được vợ hiền, tuổi thọ sẽ tăng lên gấp đôi chẳng hạn. Điều đó rất là đúng đắn, chính xác thôi. Thế bây giờ chúng ta sau khi có một cái nhìn tổng quát như vậy, ta đi vào một số điểm. Trước hết là chương thứ nhất nói đến sự khôn ngoan. Bây giờ ta nói đến đoạn văn mà tác giả bàn về sự khôn ngoan. Thế theo các anh chị quan sát ở trong cuộc sống hàng ngày, cuộc sống đời thường đó, thì khi nói đến khôn ngoan thì người ta hiểu khôn ngoan là cái gì. Chẳng hạn như là bảo cái ông này cũng khôn ngoan lắm. Xin mời ai có ý kiến này. Nói đến khôn ngoan đó thì các anh chị thấy người ta thường hiểu là gì? Cha khôn ngoan theo kiểu người đời là ranh mãnh, lanh lợi, ăn người ta, hơn người ta. Chị cắt nghĩa khôn ngoan theo kiểu người đời đó là ranh mãnh, là lanh lợi, phải không? Nhưng mà cái điều quan trọng nhất đó là ăn được người ta. Mình gọi là ích kỷ gì, phải không? Mời chị. Nhưng mà là cũng có màn hạ đối phương. Còn anh chị nào có ý kiến khác? Xin mời. Chiếm đoạt của cải, chiếm đoạt tài sản của người khác. Không phải. Thành công trong mọi việc. Khôn ngoan cũng có nghĩa là tính toán sao cho mình hoàn toàn có lợi. Tức là cũng quy về mình hết, phải không? Biết ứng xử. Ứng xử trong mọi tình thế. Tức là càng thành công là càng khôn ngoan. Phải không? Xin mời. Nghĩa là mình cứ một cách nào đó
là mình lấn lướt được người ta, phải không? Thì đấy là khôn. Vâng. Cha còn ngoan nữa cha. Khôn mà còn ngoan nữa. Này tôi nghĩ là đời một đạo giáo nhiều đàn lắm. Ta hỏi là đời nhiều đàn. Sau này các đạo đều hết đi, còn có đạo mang ra. Ma đạo. Vâng, cảm ơn anh. Tức là cái sự khôn ngoan này nó cũng là cái đạo, nhưng mà ma giáo. Kính sợ Chúa là đầu mối sự khôn ngoan. Vâng, thì cái đó là mình nói theo sách thánh. Bình thường mà ta sống ở đời mà nói bảo cái ông này cũng khôn ngoan lắm, cái chị kia chị khôn ngoan lắm. Xin mời, có nhiều ý kiến. Khôn ngoan là biết mình biết người. Mời anh. Kiến thức tức là đời sống vật chất tương đối, mà đời sống luân lý đạo đức cũng đàng hoàng, không? Thì đấy là người khôn ngoan. Như vậy là đây còn nhiều ý kiến lắm. Bản thân họ chưa chắc đã tốt. Có kinh nghiệm sao? Bản thân chưa chắc đã tốt, nhưng mà làm cho người khác có cảm nghĩ rằng mình là tốt, phải không cơ? Đấy. Đi cửa nào cũng lọt, thế là khôn ngoan. Thì các anh chị có rất là nhiều ý kiến, và là những ý kiến nó phát xuất từ kinh nghiệm sống cụ thể của mình. Tôi xin lỗi là không ghi được hết tất cả ra đây. Nhưng có một điểm mà thấy nó ẩn sâu phía đằng trong cái mà ta gọi là khôn ngoan theo kiểu người đời ngày nay, tức là mọi sự quy về mình hết, phải không? Quy về lợi lộc, quy về thành công của bản thân mình hết. Còn đi con đường nào mà đạt đến không cần biết, nhưng mà nó quy về mình hết. Dĩ nhiên vẫn có cái nhìn, chẳng hạn như là người khôn ngoan là người vừa có kiến thức, vừa có kinh nghiệm sống, biết mình biết người để có cách ứng xử cho nó phù hợp trong mỗi hoàn cảnh. Vẫn có một cái nhìn nó không phải hoàn toàn là của người đời, nhưng mà theo cái cách đánh giá bình thường mình nghĩ khôn ngoan là như thế. Thế bây giờ khi trở về với sách thánh đó, thì có lẽ những điều mà người đời gọi là khôn ngoan nó chỉ là khôn ranh với lại khôn lỏi với lại khôn khéo thôi, chứ nó không hẳn là khôn ngoan. Đối với tác giả sách Huấn Ca đó, các anh chị lấy chương thứ nhất mà coi. Chương thứ nhất mà từ câu 1 cho đến câu 8, chúng ta cùng đọc qua với nhau để thấy tác giả cho biết đâu là nguồn gốc và đặc tính của sự khôn ngoan đích thực. Tất cả sự khôn ngoan đều phát xuất từ Đức Chúa, và khôn ngoan vẫn ở với người đến muôn đời. Cát biển, giọt mưa và tháng ngày của vĩnh cửu, ai đếm được cho hết. Trời cao, đất rộng, vực sâu và sự khôn ngoan, ai dò cho thấu. Khôn ngoan đã được tác thành trước vạn vật, sự hiểu biết anh minh đã có từ muôn đời. Gốc rễ của khôn ngoan đã được mặc khải cho ai, và những công trình kỳ diệu của khôn ngoan ai nào biết rõ. Chỉ có một đấng khôn ngoan rất đáng sợ, ngự trên ngai của người, đó chính là Đức Chúa. Ở đây á, các anh chị thấy khôn ngoan đã được nhân cách hóa. Nhân cách hóa thành như một ngôi vị vậy. Cho nên tác giả mới viết là khôn ngoan vẫn ở với Chúa từ muôn đời.
đến muôn đời, được nhân cách hóa. Nhưng mà cách diễn tả của tác giả ở đây cho mình thấy ông vận dụng những cái câu hỏi từ trong thiên nhiên, chẳng hạn như là cát biển giọt mưa vào tháng này của vĩnh cửu, ai đếm được cho hết. Trời cao đất rộng vực sâu, ai dò cho thấu. Ông đặt những cái câu hỏi từ vũ trụ và từ thiên nhiên như vậy, để rồi ông dẫn mình đến chỗ khám phá ra rằng chỉ có Chúa mới là cội nguồn của sự khôn ngoan đích thực. Tôi không hiểu sao mà cái trong bản dịch của các anh chị và của cả tôi nữa, nó thiếu mất 2 câu. Có ai để ý không? Câu 5 không có, câu 7 không có. Không biết lý do làm sao. Mà đúng cái câu 5 đó là câu nói về việc khôn ngoan được ẩn giấu nơi Chúa, thì ở đây cũng giấu luôn. Còn câu 7 thì cho mình thấy khôn ngoan là do Chúa tạo nên. Cho nên điểm căn bản mà tác giả muốn nói với mình ở đây đó, chính Thiên Chúa là cội nguồn của sự khôn ngoan. Từ đó bây giờ ta đi đến một điểm thứ hai. Khôn ngoan là kính sợ Chúa. Khi mà nói khôn ngoan là kính sợ Chúa thì các anh chị nhớ đến sách gì? Học rồi. Có cái tư tưởng này không? Có, đã có tư tưởng này rồi. Và là tư tưởng sẽ còn được lập đi lập lại trong các sách thuộc thể văn khôn ngoan. Kính sợ Chúa là đầu mối của sự khôn ngoan. Nhưng mà có lẽ ta nên hiểu kính sợ ở đây là gì? Kính sợ ở đây không phải là sự sợ hãi của một tên nô lệ đối với ông chủ. Có lẽ một ví dụ để giúp cho mình thấy phần nào là dụ ngôn chúng ta quen gọi là dụ ngôn người con hoang đàn. Nhưng mà các nhà chú giải thì muốn đặt cái tên chính xác hơn, bởi vì dụ ngôn nó nhấn mạnh về dung nhan Thiên Chúa là đấng giàu lòng thương xót, cho nên đặt tên gọi là tình phụ tử hay là tình cha. Trong dụ ngôn đó mình thường tập trung vào anh con út, anh con mà đi hoang đó rồi trở về. Nhiều khi mình quên mất cái anh con cả. Anh con cả mình bảo anh tốt quá rồi. Anh ấy là tượng trưng cho những ông Pha-ri-sêu thời bây giờ. Ông tốt quá rồi. Ông ấy không có bỏ nhà ông đi. Ông ở nhà với bố. Bố sai làm cái gì ông làm cái đấy. Ông ấy giữ luật rất là cẩn thận. Thế nhưng mà đến khi mà thằng em nó đi hoang rồi nó trở về đó, bố mở tiệc ăn mừng thì ông ấy dỗi, ông không chịu vào. Và khi ông bố ra năn nỉ vào đó thì ông con ông lý luận làm sao? Cha xem đã bao nhiêu năm tôi làm công cho cha. Đã bao nhiêu năm tôi làm công cho cha chứ không phải tôi làm con. Hai chuyện khác nhau. Mình đọc mình chỉ bảo cái anh con hoang đàng nó cần phải trở về với Chúa, mà mình quên mất rằng cái anh con cả đó, cái anh mà ở lại nhà không có đi hoang đó, cái anh đó mới cần trở về. Bởi vì từ xưa đến nay anh ấy giữ đạo như một tên nô lệ, như một kẻ làm công, chứ không phải như một người con trong gia đình. Và vì anh không sống như một người con trong gia đình, cho nên anh không thể mang được tâm tư của cha để đón nhận đứa em của mình tội lỗi trở về nhà cha. Cho nên khi nói kính sợ Chúa ở đây đó, nó không phải là sự sợ hãi của một tên nô lệ, mà kính sợ Chúa ở đây là sự tôn kính, sự sùng mộ, sự khâm phục trước kỳ công của Thiên Chúa, chứ không phải sự sợ hãi mà chúng ta thường hiểu. Hiểu như vậy đó thì kính sợ Chúa mới là khởi đầu. Và không chỉ là khởi đầu mà còn là điểm tới
là sự viên mãn của sự khôn ngoan. Và kính sợ Chúa hiểu như vậy thì sẽ đem lại cho cuộc sống của con người hạnh phúc. Tác giả dùng cái hình ảnh của cái cây cối mà ta thường thấy đây này. Cho nên nếu các anh chị để ý câu 20 á, thì sẽ thấy tác giả viết thế này: gốc rễ của khôn ngoan là kính sợ Đức Chúa, cành lá của khôn ngoan là cuộc đời trường thọ. Nó dùng hình ảnh cái cây, cái gốc của cái cây này. Thế thì cái gốc là gì? Là kính sợ Chúa. Còn cái cây đó cành lá sum xuê, thì cành lá của khôn ngoan là gì? Là cuộc đời trường thọ. Nhưng đến điểm thứ ba có lẽ là nó gần gũi với cuộc sống thực tế của chúng ta hơn. Cũng ở trong chương 1 mà từ câu 19 đến câu 29. Vậy thì một người khôn ngoan đó thể hiện ra bên ngoài như thế nào? Các anh chị quan sát câu 22. Giận dữ vô lý không thể coi là phải lẽ, vì giận dữ kéo theo sự sụp đổ của con người. Ai kiên trì chịu đựng một thời gian thì cuối cùng niềm vui sẽ bừng lên cho người ấy. Cái câu này cho mình thấy một người được gọi là khôn ngoan thì trong cách ứng xử của họ nó được thể hiện qua một số nét: kiên nhẫn, tự chủ. Kiên nhẫn nó khác với nóng nảy, tự chủ khác với nóng giận. Các anh chị có nghĩ một người khôn ngoan là một người kiên nhẫn không? Dĩ nhiên chúng ta không hiểu khôn ngoan theo cái nghĩa thế gian, theo nghĩa người đời mà lúc nãy ta nói. Nhưng thực sự một người khôn ngoan phải là người kiên nhẫn. Có nghĩa thế này này: đợi đúng thời điểm của nó mà làm. Nhiều khi một việc làm của mình đúng chứ không sai, nhưng mình nôn nóng quá, mình làm vội vã trước đó, chưa đúng thời điểm cho nên nó thất bại. Bây giờ các anh chị nhớ lại những kinh nghiệm của mình làm cha làm mẹ trong gia đình dạy con xem, có đúng không? Một người cha khôn ngoan là một người cha làm sao? Không có la mắng con trước mặt người ngoài. Phải đợi. Nhiều khi mình không có kiên nhẫn đối với con cái. Và mình có những lời khuyên rất là tốt, thế nhưng mà nó khổ một nỗi là mình nói nó không đúng lúc. Chứ còn nếu một người cha khôn ngoan đó, thì đợi đúng lúc đến ngồi bên đứa con, tìm cách nói cho nó hiểu, mọi sự nó sẽ nhẹ nhàng hơn. Người ta vẫn nói cái câu là của cho không quý bằng cách cho. Tương tự như vậy, cũng một lời nói thôi, nhưng mà cách nói quan trọng. Người khôn ngoan là người biết kiên nhẫn để đợi đúng thời điểm mà thực hiện công việc mình cần phải làm. Người khôn ngoan cũng là người biết tự chủ chứ không nóng giận. Chúng ta thường có cái câu sao? Giận thì mất khôn. Đấy, kinh nghiệm cho mình thấy như vậy. Giận thì là mất khôn. Cho nên người khôn ngoan là người biết tự chủ. Chứ còn nếu mình chỉ phản ứng theo sự giận dữ tự nhiên của mình thì có khi công việc nó đổ bể hết. Và đối với những người có đức tin như chúng ta đó, thì để có sự tự chủ như thế này, cách tốt nhất là đi tìm một nơi thanh vắng và cầu nguyện cho nó hạ hỏa. Chứ nếu không thì là lửa nó bốc ngùn ngụt, rồi mình cứ phản ứng theo tính tự nhiên thôi.
Còn khi mình đi tìm một nơi thanh vắng, đặc biệt là một nhà nguyện nho nhỏ chẳng hạn, ngồi đấy thôi. Sáng hôm nay có một giáo sư người Mỹ đến dạy học cho nhóm chủng sinh ở đây. Ông ấy nói về cầu nguyện, tôi thấy có nhiều điểm hay lắm. Trong đó có một điểm ông ấy nói với các em chủng sinh đó, nhiều khi cầu nguyện là gì? Cầu nguyện chỉ là đợi chờ Chúa. Thế thôi. Không nói gì, không nghe gì, chỉ có đợi chờ. Và ông ấy bảo rằng khi ông ấy nói điều này với các linh mục, với tu sĩ, với giáo dân ở bên Mỹ đó, thì ai ta cũng nhao nhao người ta phản đối. Người ta bảo trời ơi, cuộc sống bây giờ là đang tất bật như thế này mà lại bảo tôi ngồi nửa tiếng mà chờ. Thế ông ấy bảo rằng khi người ta đặt câu hỏi như vậy thì ông mới trả lời người ta, vậy mỗi ngày anh lái xe anh đi làm mà nó kẹt xe đó, thì anh ngồi trong xe anh đợi bao nhiêu? Ngày nào cũng đợi cả tiếng. Vậy thì trong cái thời gian mà đợi chờ đó anh làm cái gì? Anh văng tục, hoặc là anh mở mấy cái bản nhạc kích động nghe cho nó lại càng bực bội hơn. Còn nếu trong lúc chờ đợi đó mà anh mở một bài nhạc êm nhẹ để giúp cho mình lắng động tâm hồn, đợi chờ Chúa tốt hơn nhiều. Cho nên là người khôn ngoan là người biết tự chủ, kiên nhẫn, tự chủ. Và thêm một đặc tính nữa mà tác giả nhắc tới này, nó khác hẳn cái khôn ngoan theo kiểu ranh mãnh của người đời. Đó là ngay thẳng. Ngay thẳng chứ không có tráo trở, không có sống hai mặt. Người khôn ngoan trước mặt Chúa là như vậy, ngay thẳng. Còn ngoài đời thường thường khôn ngoan là chả thế nào mà ngay thẳng. Bởi người ta bảo ngay thẳng là chỉ có chết. Khôn ngoan là phải lươn lẹo, luồn lách, lách lỏng. Thành thử ra một số nét, một số đặc tính về sự khôn ngoan mà tác giả sách Huấn Ca mô tả cho chúng ta ở đây đó, tôi thấy nếu mà mình tha thiết với đời sống đạo đức thì rất là đáng quý. Đi xa hơn một bước nữa, ở chương 10 nó cũng liên quan đến khôn ngoan. Có một số lời khuyên các anh chị thử quan tâm xem. Ở chương 10 mà từ câu 6 cho đến câu 18, chúng ta không có nhiều giờ để đọc hết tất cả. Nhưng mà câu 12 tác giả viết như thế này: con người bắt đầu kiêu căng khi lìa xa Đức Chúa, khi lòng nó lìa xa Đấng tạo thành. Vì đầu mối của kiêu căng là tội lỗi, và kẻ quen thói kiêu căng thì rắc reo ghê tởm. Vì thế Đức Chúa đã gửi đến những gian truân và tiêu diệt chúng hoàn toàn. Ở đây nói đến sự kiêu căng. Nhưng mà cái hay của tác giả là ông ấy bảo là cái sự kiêu căng nó bắt đầu khi con người ta lìa xa Thiên Chúa. Tôi đọc câu này tôi nhớ đến Adam Eva. Hỏi rằng cái tội của Adam Eva là gì? Rất nhiều sách giáo lý ngày xưa trả lời đó là tội kiêu căng, phải không? Và Adam Eva bắt đầu kiêu căng từ chỗ nào? Từ chỗ là lìa xa Thiên Chúa. Con rắn nó gợi ý rằng ôi để ăn cái trái cây đó chẳng sao đâu, nhưng mà Chúa biết là ngày nào ông bà ăn thì ông bà sẽ nên như Thiên Chúa. Thế là ông bà quyết định xa lìa Chúa để mình được như Chúa. Ở nơi chúng ta cũng thế thôi. Cái cội nguồn của sự kiêu ngạo là khi mình xa lìa Thiên Chúa. Mình không còn lấy Thiên Chúa là đấng trên hết để mình tôn thờ,
mà mình lấy cái tôi của mình là trên hết. Mọi sự quy về cái tôi đó hết. Đấy là cội nguồn của sự kiêu căng. Và kết quả của kiêu căng thì chúng ta đã thấy khi học lịch sử sách thánh này. Rồi trong bản văn mà tôi gửi cho các anh chị, ở đây tôi liệt kê ra 8 lời khuyên. Lời khuyên thứ hai, lời khuyên thứ ba, lời khuyên thứ tư đó là nó gần giống nhau và rất phổ biến trong xã hội chúng ta ngày hôm nay. Thời của tác giả nhưng mà đồng thời ngày hôm nay cũng rất phổ biến. Ví dụ như là lời khuyên thứ hai ở chương 10 mà từ câu 19 đến câu 26 đó. Nếu ta đọc hết cái phần này ta sẽ thấy là người ta cho rằng giá trị của con người nó hệ tại vị trí của người đó trong xã hội. Nhưng mà tác giả bảo không, giá trị đích thực của con người nó bắt nguồn từ sự kính sợ Chúa. Ngày hôm nay trong cuộc sống đời thường ta cũng thấy người ta nhìn giá trị của con người là ở cái vị trí đấy chứ, ở tiền bạc đấy chứ. Tuần vừa rồi khi mà suy niệm bài phúc âm, tôi mới nhớ đến những quán cà phê ở Sài Gòn này. Bây giờ nhiều quán cà phê hạng sang lắm, vào đó là 50-70 ngàn một ly chứ đâu có 2-3 ngàn như mình uống ở ngoài lề đường. Tôi hỏi thăm một vài anh bạn trẻ bảo vào đó uống cà phê nó ngon không? Có ngon hơn ở ngoài lề đường? Con cũng chả biết nó có ngon hơn không. Mà thế vào đấy làm gì cho nó phí tiền? Bảo thưa cha, vào đấy mới thấy người mình nó oai ra. Cái quan trọng đó là cái đấy. Từ quán cà phê mà bước ra thấy người của mình nó lớn hẳn. Cái cách nhìn của xã hội là như vậy đấy. Nó rất phổ biến. Rồi nếu đọc tiếp lời khuyên thứ ba thì các anh chị sẽ thấy giai cấp thượng lưu thường khinh khi kẻ nghèo hèn. Nhưng mà tác giả thì lại khẳng định người hèn mọn mà khôn ngoan vẫn ngẩng cao đầu. Rồi ở chương 11 đó thì ông ấy dùng hình ảnh của con ong. Trong các loài có cánh, ong là bé hơn cả, thế mà nó làm ra chất ngọt hảo hạng. Dùng cái hình ảnh của con ong bé bỏng làm ra chất ngọt hảo hạng để mô tả là đừng có đánh giá người ta dựa vào dáng vẻ bên ngoài. Đây cũng là một sứ điệp quen thuộc của Thánh Kinh. Loài người thì nhìn vẻ bên ngoài, còn Thiên Chúa thì nhìn bên trong tâm hồn. Sứ điệp rất là quen thuộc. Rồi lời khuyên thứ 5 đó là một lời khuyên liên quan đến nhân đức. Đó là giữ mức trung dung. Các anh chị có nhớ một cái định nghĩa ở trong khoa đạo đức Kitô giáo về nhân đức không? Nhân đức đứng ở đâu? Đứng ở giữa. Đúng rồi. Virtus medium stat. Nhân đức đứng ở giữa, không có thái quá mà cũng không bất cập, trung dung. Thì ở đây tác giả cũng nuôi một cái ý tưởng như vậy đó. Và 3 lời khuyên cuối cùng thì cũng giống nhau, tập trung vào lời mời gọi chúng ta phải tín thác vào một mình Thiên Chúa là nguồn của sự khôn ngoan. Thế thời giờ không còn nữa, mà có anh chị gửi thắc mắc đây, tôi xin nói thoáng chút nhé. Thứ nhất này, thưa cha, trong chương trình sao con không thấy học sách giảng viên? Sách giảng viên là mình đọc qua rồi phải không? Nhưng mà chắc hôm đó tôi đi vắng hay sao đó hả? Vâng. Như vậy để nhớ lại, để đền tội. Một câu nữa này. Đọc sách Huấn Ca trong chương 12 từ câu 1 cho đến câu 7. Làm ơn làm phúc đó
Các anh chị thấy không? Làm ơn làm phúc đây này. Con thấy nói là hãy làm việc thiện cho người đạo hạnh, hãy xử tốt với người khiêm nhường, loại trừ người gian ác và tội lỗi, vì chính đấng tối cao cũng gớm ghét phường tội lỗi. Câu 6 đó. Con không hiểu đoạn này ý của Thiên Chúa muốn nói gì. Chúa đâu có ghét người tội lỗi. Chúng ta là những người đứng ở thời Tân Ước, học trò của Chúa Giêsu. Còn trong thời Cựu Ước đó, mắt đền mắt, răng đền răng, thấy không? Ở trong luật đó, mắt đền mắt, răng đền răng. Nhưng mà đến thời của Chúa Giêsu thì Chúa dạy chúng ta làm sao? Yêu kẻ thù và làm ơn cho kẻ thù. Cầu nguyện cho những người làm hại mình, chúc phúc cho những kẻ nguyền rủa mình. Nếu ai vả má bên phải, con đưa luôn má bên trái cho nó làm tiếp. Thế tôi chỉ có ý nhấn mạnh đó là mình đứng ở thời điểm của Tân Ước, còn ở đây là Cựu Ước. Cho nên những lời viết ở đây đó, chúng ta hiểu như thế thì sẽ thấy nó không có gì lấn cấn lắm đâu. Đúng rồi, những người tốt lành thì mình cầu nguyện cho người ta, chứ còn kẻ nó móc mắt mình, nó đánh mình gãy răng thì mình lại cầu nguyện cho nó sao được hả? Và như vậy thì sẽ không có cảm thấy gì khó khăn lắm. Lúc nào có giờ thì có thể chia sẻ dài hơn về chuyện này. Rồi, cảm ơn các anh chị. Chúng ta ngưng ở đây. Tuần sau ta đọc tiếp sách Huấn Ca cho đến hết. Thánh Lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và Mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.